Hoàng thượng sao ngọn mình với hoàng thượng. Hiểu rồi, hiểu rồi. Thằng Mật nó về nó đâu gượt mày đâu, mày sợ. Trời anh Xu rồi, trời anh Xu về. Về sáng đi chơi không? Đù lạc quá đã quay. Đi chơi không? Chơi em dắt mình đi chơi. Chơi dắt không đi chơi. Mập kịch. Bắt mày luôn. À lên đây là núp ba. Leo lên núp. Quá trơn à. Vậy quá trơn rồi. Trời xu vô. Trời xu vô gặp mày nó khoái mày dữ à. Quá xạo rồi ba. Sáng đi chơi chưa? Bắt tay coi. Đại ca chi quay. Cú đồ quay. Bàn tay quá bự quay. Sáng giờ đi chơi chưa? Hay dạ. Núp lùm. Chạy xu đi ra đây. Đây là chỗ núp lùm của anh. Nó vừa ra tới nè. Thấy chưa? Rồi núp đây đi nghe không? Rồi nhảy xuống nó lụm mày rồi. Quá xạo. Bắt tay coi. Rồi đó chơi đây.